Máy bay Thái Lan cắm đầu xuống biển, 5 người thiệt mạng. Sự việc xảy ra sáng nay khi máy bay cỡ nhỏ chở theo 6 cảnh sát Thái Lan gặp nạn ngoài khơi bờ biển tỉnh Prachuap Khiri Khan, phía nam thủ đô Bangkok. Phi cơ lúc đó đang thực hiện chuyến bay khảo sát để chuẩn bị cho buổi huấn luyện nhảy dù. Video đăng trên mạng xã hội cho thấy máy bay lượn vòng với tốc độ thấp trước khi cắm đầu xuống biển. Thân máy bay dường như bị vỡ làm đôi, nằm cách bờ khoảng 100 mét. Lực lượng cứu hộ phải lội qua vùng nước sâu tới ngực để tiếp cận phi cơ. Phát ngôn viên Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan Acheon Kraithong cho biết tai nạn khiến 5 trong 6 cảnh sát trên máy bay thiệt mạng. Người sống sót duy nhất đang được điều trị tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.